Có bao giờ bạn tự hỏi là vì sao một số người gặp rất nhiều khó khăn trong việc giao tiếp tiếng Anh nhưng mà lại có thể nói tiếng Trung hoặc là tiếng Hàn chỉ trong vòng 3 tháng? Tại sao một số người xung quanh mình rất hay bảo là tiếng Anh khó quá? Bỏ qua các yếu tố về sự tập trung, mức độ tiếp xúc hay là phương pháp học thì ngày hôm nay hãy cùng mình tìm hiểu bản chất của hai ngôn ngữ để trả lời cho câu hỏi tiếng Anh có thật sự là ngôn ngữ khó đối với người Việt hay không? Hello, hola, ni hao. Xin chào các bạn. Mình là Tiêm, mình làm content về học ngoại ngữ. Mình chia sẻ cho các bạn về động lực, kỷ luật, phương pháp và những bí mật của việc học ngoại ngữ. And in the video today, we're gonna find out the reason why English is so freaking difficult for Vietnamese. Let's get started. Yếu tố đầu tiên mà chúng ta nhắc tới chính là hệ ngôn ngữ. Tiếng Anh và tiếng Việt bắt nguồn từ hai hệ ngôn ngữ khác nhau, do đó có rất ít sự giao thoa về mặt từ vựng. Trong khi tiếng Anh là một ngôn ngữ Germanic, có ảnh hưởng từ tiếng Latin, tiếng Bắc Âu cổ và tiếng Pháp cổ, thì tiếng Việt của chúng ta là một ngôn ngữ thuộc ngữ hệ Nam Á, có một cái lịch sử phát triển lâu đời và cũng chịu ảnh hưởng từ những ngôn ngữ khác, đặc biệt là tiếng Hán. Do phát triển ở hai nhánh khác nhau nên tiếng Anh và tiếng Việt có những cái cấu trúc ngữ pháp, từ vựng, văn hóa và ngữ cảnh sử dụng vô cùng khác biệt. Có lẽ cái điểm giống nhau duy nhất mà có thể nhìn thấy rõ ràng đó là tiếng Anh và tiếng Việt cùng sử dụng bảng chữ cái Latin, ABC. Tiếng Việt đã trải qua quá trình Latin hóa chữ viết kể từ những năm 1600 và chữ quốc ngữ được mang vào sử dụng rộng rãi từ năm 1800. Chứ cứ thử tưởng tượng là nếu mà chúng ta không dùng chữ Latin mà dùng một cái bộ chữ khác thì tiếng Anh nó sẽ còn khó tới mức nào đây? Thứ hai là về phát âm. Bỏ qua những yếu tố về nối âm, nuốt âm, âm đuôi, nói tắt mà bất cứ một ngôn ngữ nào cũng có, thì ở đây mình sẽ phân tích hai yếu tố, đó là hệ thống phát âm và phát âm của từng âm nhỏ để các bạn thấy được sự khác biệt nhé. Tiếng Anh là một ngôn ngữ không có phát âm cố định, một non-phonetic language, tức là cách đọc và cách viết có thể khác nhau. Cùng là chữ A, nhưng các bạn hãy xem là chữ A ở trong những cái từ sau đây thì nó sẽ được phát âm như nào nhé. Apple, among, ancient, always, another. Hay là o ở trong các từ sau, nhìn rất là o nhưng mà lại không phải vậy. Ocean, once. Cách viết và cách đọc không giống nhau chính là khó khăn lớn nhất đối với người Việt khi học nói tiếng Anh. Phát âm ở trong tiếng Anh thì khá là ngẫu nhiên và không có quy tắc cố định. Trong khi tiếng Việt của chúng ta là một ngôn ngữ phonetics, phát âm của các từ rất ổn định và nó dựa vào những quy tắc cụ thể. Trong tiếng Việt thì A luôn là A, mà E thì luôn là E. Tiếp theo, cùng nhìn vào bảng phiên âm IPA thì có thể thấy là có rất nhiều âm hoàn toàn xa lạ với người Việt. Điển hình là những âm này chính là những cái âm sai kinh điển của người Việt. Lý do là bởi vì cách đặt lưỡi, độ mở của miệng và độ rung cổ họng rất khác với các âm trong tiếng Việt. Để luyện được đúng các âm này thì người học phải khá chật vật và không thể luyện trong một sớm một chiều được. Yếu tố thứ ba mà chúng ta đề cập tới chính là trọng âm. Hồi học trên trường thì chúng mình hay phải làm những cái bài tập về trọng âm, tức là tìm từ có trọng âm khác với những từ còn lại. Xuất phát từ việc là tiếng Anh là một ngôn ngữ đa âm. Một từ trong tiếng Anh thì có thể có nhiều hơn một âm tiết, và nếu mà nó có từ 2 âm tiết trở lên thì sẽ xuất hiện trọng âm. Trọng âm là sự nhấn mạnh vào một âm tiết hơn so với những âm tiết khác. Cái âm nhận trọng âm thì nó sẽ được phát âm to và rõ ràng hơn. Ví dụ như là từ banana thì trọng âm dưới âm tiết thứ hai, hay là từ telephone thì trọng âm dưới âm tiết thứ nhất. Yếu tố này không hề có trong tiếng Việt bởi vì tiếng Việt là một ngôn ngữ đơn âm. Đây là một concept mới với người Việt và cái trọng âm này nó còn khó xác định bởi vì nó có khá là nhiều ngoại lệ và sự biến đổi. Việc hiểu và sử dụng đúng trọng âm là một phần rất quan trọng cho quá trình nói và nghe hiểu trong tiếng Anh. Bởi vì có trọng âm thì chúng ta mới có thể phát âm một cách chính xác, tự nhiên và giống với người bản xứ nhất. Vậy thì nếu bạn nào còn đang gặp khó khăn trong cái phần trọng âm này hoặc là chưa biết trọng âm là gì thì các bạn nhớ phải tìm hiểu và luyện tập thêm nha. Và thứ tư, hãy cùng nói về ngữ pháp. Ngữ pháp trong tiếng Anh và tiếng Việt thì có nhiều điểm khác biệt do có những quy tắc và những cấu trúc ngữ pháp khác nhau. Nếu tiếng Việt là một ngôn ngữ không chú trọng về thì ở trong tiếng Anh chúng ta sẽ có 12 thì tương ứng với 12 thời điểm diễn ra của hành động. Trong tiếng Việt, để diễn tả thời điểm diễn ra của hành động, ví dụ như hành động đó xảy ra trong quá khứ, hiện tại hoặc tương lai thì chỉ cần thêm các từ là đã, đang, sẽ, hoặc thậm chí là không cần dùng những cái từ này thì người nghe vẫn có thể hiểu được nhờ vào ngữ cảnh. Nhưng trong tiếng Anh thì chúng ta sẽ sử dụng những cái thì như thế này đây. Hiểu đơn giản thì nếu mà trong tiếng Anh bạn muốn diễn tả một cái hành động mà thường xuyên xảy ra ở hiện tại, một hành động đang diễn ra hiện tại hoặc là một hành động xảy ra trong quá khứ nhưng vẫn còn kéo dài tới hiện tại thì chúng ta sẽ sử dụng những cái thì khác nhau. Tương ứng với đó là thì hiện tại đơn, hiện tại tiếp diễn và hiện tại hoàn thành. Một ví dụ khác về ngữ pháp tiếng Anh so với ngữ pháp tiếng Việt đó là sự khác biệt về trật tự từ. Nếu trong tiếng Anh tính từ đứng trước danh từ a pretty girl thì trong tiếng Việt tính từ lại đứng sau danh từ một cô gái xinh đẹp. Như vậy là chúng ta vừa phân tích 4 yếu tố khác biệt của tiếng Anh so với tiếng Việt, bao gồm hệ ngôn ngữ, phát âm, trọng âm và ngữ pháp.
Xét về bản chất ngôn ngữ thì mình cũng cho rằng tiếng Anh là một ngữ khó đối với người Việt. Còn các bạn thì sao? Các bạn có comment gì về những cái phân tích của mình trong video này thì hãy cho mình biết ở dưới phần bình luận nhé. Trong tất cả những yếu tố kể trên thì có lẽ phát âm chính là trở ngại lớn nhất để người Việt có thể nói được tiếng Anh. Tuy nhiên, với sự tiếp xúc mạnh mẽ như hiện nay, khi mà tiếng Anh không chỉ được dạy ở trong nhà trường mà còn xuất hiện ở khắp mọi nơi, từ TV, mạng xã hội, game, biển quảng cáo, thì cái việc nghe và học phát âm tiếng Anh nó không còn quá khó như ngày xưa nữa. Thay vì cứ băn khoăn là tại sao tiếng Anh lại khó thế, tại sao nó không giống với tiếng Việt, thì chúng mình hãy nhìn vào mặt tích cực và hãy hấp thụ ngôn ngữ một cách tự nhiên nhất. Cứ luyện nghe, cứ luyện nói, cứ luyện tập nhiều thì một ngày chúng mình sẽ giao tiếp được thôi. Tới đây thì mình xin gửi lời cảm ơn tới kênh K-Climb vì đã cho mình một số insight để làm video này. Mình rất hy vọng là những cái phân tích của mình từ đầu tới giờ sẽ có ích cho các bạn. Và nhớ follow để không bỏ lỡ những cái nội dung tiếp theo nhé. Hasta luego! Bye!